sáng tác về Đảng thì đây là một cái chủ đề rất là khó nhưng mà không xa, bởi vì là Đảng cũng hiện hữu trong cuộc sống hàng ngày, rất là gần gũi. Xuất phát từ cái thực tế đó thì tôi đã lấy cái cảm hứng và lấy chất liệu của dân ca Thái để thể hiện được cái tình yêu của đồng bào dân tộc mình với Đảng, với tổ quốc đất nước. Cảm hứng khi mà sáng tác ra ca khúc này của mình nó cũng rất là tự nhiên thôi. Khi mà mình tìm hiểu và mình muốn viết một cái gì đó để cống hiến cho quê hương của mình thì vô tình mình lại được nghĩ ra một cái hình ảnh rất là hay, đó là những cái dòng suối, những giọt sương bé nhỏ và nó tích tụ lại và góp thành một dòng sông lớn đổ ra biển Đông để thêm được cái sự tinh thần đoàn kết của dân tộc. Khi viết bài hát này thì Tuân cũng thể hiện bằng cái cảm xúc của mình thôi, một tình yêu rất là mãnh liệt dành cho đất nước của Việt Nam, nhất là những năm vừa qua Việt Nam quê hương đất nước chúng ta luôn đang phát triển vươn mình.